Thưa quý vị, nhạc phẩm tiếp theo có tựa đề là Giọt Nắng Bên Thêm, một sáng tác rất là nổi tiếng của nhạc sĩ Thanh Tùng, viết về tình yêu. Nói đến tình yêu là nói đến những cảm xúc rất là tuyệt vời mà Thượng Đế đã ban tặng cho con người chúng ta. Nhưng khi mà tình yêu không thành thì những cảm xúc đó cũng tan biến đi và đưa chúng ta đến những hố sâu tận cùng của sự thất vọng. Cũng góc phố đó, cũng con đường xưa, cũng với giọt nắng bên thềm, ngày xưa là chứng nhân cho tình yêu thì bây giờ là dấu hiệu của sự cô đơn và buồn bã. Huyền Ni xin mời quý vị cùng thưởng thức nhạc phẩm Giọt Nắng Bên Thềm với tiếng hát rất nồng nàn của ca sĩ Tuấn Anh. I love you too, baby. Thank you. And I love you all, of course. Tuấn Anh xin chân thành cảm tạ quý vị và các anh chị. Vâng, thưa quý vị, trước khi Tuấn Anh được hân hạnh trình bày một bài hát để cống hiến quý vị trong đêm nay, xin được trân trọng gửi đến quý vị và các anh chị những lời chúc nồng nhiệt nhất, chân thành nhất để chúng ta đều mãi mãi có được những hạnh phúc, những niềm vui và những thành công trong đời sống. Xin chân thành cảm tạ sự hiện diện của quý vị và đại diện cho công ty MFC Media Film Company và toàn thể anh chị em nghệ sĩ, chân thành cảm tạ sự hiện diện của quý vị trong đêm nay. Vâng, thưa quý vị, một bài hát để đến với quý vị trong chương trình, mời quý vị thưởng thức Giọt Nắng Bên Thềm. Trước sân nhà tôi, chim vẫn hót sau vườn nhà tôi. Giọt nắng bâng khuâng, giọt nắng rơi, rơi bên thềm. Bài hát bâng khuâng, bài hát mang bao kỷ niệm những ngày đã qua. Lâu lắm rồi em không đến chơi, cây sen đã lá bạc như vôi, sỏi đá rêu phong, sỏi đá chưa quên chân người. Bài hát rêu phong, bài hát viết không nên lời, đã vội lãng quên. Bài hát tìm trong nỗi nhớ từng ngày bình yên, bài hát tìm trong ký ức cuộc tình đầu tiên. Trả lại cho tôi, trả lại cho em, trả về hư không giọt nắng bên thềm. Vẫn hồng trước sân nhà tôi, chim vẫn hót sau vườn nhà tôi. Một sớm mai kia chợt thấy hư vô trong đời, người vẫn đâu đây, người cũng đã như xa rồi, chỉ là thế thôi. Khi thấy buồn em cứ đến chơi, chim vẫn hót sau vườn đấy thôi. Chỉ có trong tôi ngày đã sang đêm lâu rồi.
bài hát cho em, giờ đã hát cho mọi người, để rồi lãng quên. Bài hát tìm trong khói thuốc từng giờ bình yên, bài hát tìm trong núi tiếng một chiều hoàng hôn. Còn lại trong tôi, còn lại trong em, chỉ là lung linh giọt nắng. Món nữa hả? Oh my God. My favorite color. This is a yellow roses. Oh my God. Let me blow you a kiss, baby. Thưa quý vị, chắc có nhẽ là anh khách này nghe Tuấn Anh hát rất nhiều cho nên đã quen và biết rằng Tuấn Anh rất thích hoa hồng màu vàng. Hoa hồng màu vàng, thưa quý vị, thường thường người ta bảo là màu vàng là màu phản bội đấy. Cái anh này mới vừa nói đấy. Người ta chưa kịp nói gì hết, nó vội nhảy vào mồm người ta ngồi rồi. Anh này giỏi đấy chứ nhỉ. Địa chỉ là mấy, số phone bao nhiêu, con nhà ai? Vâng, thưa quý vị, tuy nhiên đối với Tuấn Anh, màu vàng là màu trung thủy. Và màu vàng là màu quý phái. Sự quý phái ở đây là do tất cả những tấm lòng thương mến của quý vị đã dành tặng cho anh chị em nghệ sĩ rất nồng nhiệt, rất chân thành. Thưa quý vị, đã tượng trưng được sự quý phái của quý vị trong đêm nay. Xin cảm ơn quý vị. Vâng, thưa quý vị, Tuấn Anh rất muốn mò và mò thật nhiều để quý vị nghe cả đêm nay. Thế nhưng thưa quý vị, chương trình còn rất nhiều tiết mục hấp dẫn khác đang chờ đợi để được hầu quý vị trong đêm nay. Cho nên cho Tuấn Anh xin khất lần sau. Và đặc biệt, Tuấn Anh nhớ rất rõ là ngày 21 tháng 8 năm 2010. Tuấn Anh sẽ hẹn tái ngộ với quý vị và các anh chị tại Las Vegas. Yes, it's in Planet Hollywood. In Las Vegas, August the 21st of 2010. All right? Và thưa quý vị, đấy là the fifth annual Miss Vietnam Global. Vẫn hy vọng là được gặp tất cả quý vị tại Las Vegas. Is that okay? You promise? I couldn't hear you. Do you promise? All right. You guys so lovely, so adorable. Oh my God, make me feel so good. All right. Okay, vâng, thưa quý vị, một lần nữa Tuấn Anh xin được chân thành cảm tạ lòng thương mến của quý vị và các anh chị trong đêm nay. Nguyện cầu ơn trên ban phước cho chúng ta để mỗi một người Việt sống tha hương nơi hải ngoại có một đời sống bình an, may mắn, hạnh phúc và thương yêu nhau mãi mãi như chúng ta đã thương yêu nhau trong đêm nay. Xin cảm ơn quý vị và xin kính chào quý vị.